hôn nhân của chiên con. Là nàng dâu của Đấng Christ, hội thánh, đời sống của chúng ta phải ngày càng trở nên tinh kính, hầu sẵn sàng để hiệp nhất với chàng rể thiên thượng của chúng ta. Đây là mục sư Gene Getz. Theo sau sự hủy diệt thành Babylon, nếu đó thực sự là một thành phố theo đúng nghĩa đen, Giăng nghe thấy một tiếng đồng thanh từ thiên đàng, một đám đông rất lớn, và tôi gọi phần này là chiến thắng điều ác. Trong Khải Huyền chương 19, câu 1 đến câu 3, sự đó đoạn, đó là sau sự hủy diệt thành Babylon, tôi nghe ở trên trời như có tiếng lớn của đám đông lắm rằng: Alleluia, Alleluia. Sự cứu chuộc, vinh hiển, quyền phép đều thuộc về Đức Chúa Trời chúng ta, vì những sự phán xét của Ngài đều chân thật và công bình. Ngài đã đoán phạt đại dâm phụ, tức là Babylon. Nó lấy điều dâm loạn làm hư hỏng thế gian. Và Ngài đã báo thù huyết của các tôi tớ Ngài, đã bị tay con dâm phụ đó làm đổ ra. Chúng lại nói một lần thứ hai rằng: Alleluia, luồng khói nó bay lên đời đời. Nào, trong phần tham chiếu ở đây, nếu bạn còn nhớ cái ấn thứ 5, Giăng nhìn thấy linh hồn của những người tuộn đạo đã chết trong kỳ đại nạn. Và những linh hồn này đang kêu lên: Lạy Chúa, là đấng thánh và chân thật. Chúa trì hoãn xét đoán, và chẳng vì huyết chúng tôi báo thù những kẻ ở trên đất cho đến chừng nào. Và điều chúng ta đọc thấy ở đây có vẻ như là nhóm này bao gồm cả hàng triệu người đã chết trong kỳ đại nạn và được đưa lên thiên đàng. Nào, họ đang chứng kiến sự phán xét của Đức Chúa Trời được ứng nghiệm, nhất là sự phán xét của Ngài trên Babylon lớn, kẻ đã gây ra toàn bộ sự bắt bớ này trên trái đất. Và điều đó dẫn đến phần mà tôi gọi là tiếp tục sự thờ phượng. Chiếu theo những gì Giăng nhìn thấy, 24 trưởng lão cùng 4 con sanh vật. Bạn còn nhớ họ không? Lần đầu tiên chúng ta gặp họ là trong Khải Huyền chương 4, sau những bức thư gửi cho 7 hội thánh. Và Giăng đã được đưa đến thiên đàng trong khải tượng của ông. Ông nhìn thấy 24 trưởng lão ngồi trên ngôi của họ. Ông cũng nhìn thấy 4 sinh vật sống. Nào, một lần nữa chúng ta thấy diễn tiến trong Khải Huyền. 24 trưởng lão cùng 4 con sanh vật bèn mọp xuống thờ lạy Đức Chúa Trời, là đấng ngồi trên ngôi mà rằng: Amen, Alleluia. Lại có tiếng từ ngôi đến rằng: Hết thảy các ngươi là tôi tớ Đức Chúa Trời chúng ta. Vẫn kính sợ Ngài, nhỏ hay lớn, đều hãy ngợi khen Ngài. Chúng ta không biết tiếng nói này là của ai, nhưng đó có thể là tiếng của một trong những thiên sứ trưởng, chẳng hạn như Michael, người đang nói lớn rằng: Hết thảy các ngươi là tôi tớ Đức Chúa Trời chúng ta, hãy ngợi khen Ngài. Kế đến chúng ta chuyển sang một khung cảnh đáng kinh ngạc, liên quan đến tất cả chúng ta, những người tin nơi Đức Chúa Giêsu Christ, các chi thể trong thân thể của Đức Chúa Giêsu Christ, hội thánh. Vì đây là lần đầu tiên trong sách Khải Huyền, kể từ chương 4, hội thánh xuất hiện trở lại. Thật là hấp dẫn. Tôi gọi đây là lễ cưới của chiên con, vì đó là cách nó được gọi trong bản văn. Khải Huyền chương 19, câu 6 đến 8. Đoạn, tôi lại nghe có tiếng như một đám đông vô số người. Nào, đám đông này là ai? Hãy nhớ câu hỏi đó trong trí. Đoạn, tôi lại nghe có tiếng như một đám đông vô số người, khác nào tiếng nước lớn, hoặc như tiếng sấm dữ, mà rằng: Alleluia. Nào, đây là một nhóm khác nói Hallelujah. Đó không thể là những người đã tin qua kỳ đại nạn, nhưng đây là một nhóm khác đang nói rằng Hallelujah. Vì Chúa là Đức Chúa Trời chúng ta,
là đấng toàn năng, đã cầm quyền cai trị. Chúng ta hãy hớn hở vui mừng, tôn vinh Ngài, vì lễ cưới chiên con đã tới, và vợ Ngài đã sửa soạn, đã cho người được mặc áo sáng láng tinh sạch bằng vải gai mịn. Vải gai mịn tức là công việc công bình của các thánh đồ. Chúng ta thấy ở đây có hai nhóm người. Nhóm thứ nhất là những người đang nói Hallelujah, và họ đang nhìn về nhóm thứ hai, nhóm ở giữa. Nào, đám đông vô số người đang kêu lớn tiếng Hallelujah là ai? Cá nhân tôi tin, nhiều người tin, rằng đó là tất cả các thánh đồ trong Cựu Ước. Abraham, Isaac, Jacob, và tất cả những người đã tin, những người thực sự được cắt bì trong lòng. Nhưng nhóm đó cũng có thể bao gồm tất cả các tín nhân dân ngoại, nhờ lời chứng của Israel, như kỵ nữ Rahab và cả gia đình bà, Ruther, người Moab, và nhiều người ngoại bang khác đã đến với đức tin trong thời Cựu Ước, nhờ Israel, bất chấp những thất bại của Israel. Đây là một đám đông vô số kể, thật đáng kinh ngạc. Nhưng nhóm thứ nhất, tất cả những người đã từng được cứu trong kỳ đại nạn, giờ đây họ tham gia nhóm này. Họ trở thành một phần của nhóm này. Nhưng ngay chính giữa là một nhóm khác. Và nhóm đó là nàng dâu của Đấng Christ, tức là hội thánh. Chúng ta sẽ không ca hát và hò reo. Chúng ta sẽ chỉ thờ phượng khi chúng ta được giới thiệu với chàng rể của mình, tức là Đức Chúa Giêsu Christ. Như thế, bạn thấy một cảnh tượng thật đáng kinh ngạc. Và chúng ta ở đó, áo sáng láng tinh sạch bằng vải gai mịn, và nó tượng trưng cho những việc làm công chính của các thánh đồ, các tín nhân thuộc mọi thời đại, những người đã đến với Đấng Christ trong hội thánh. Một cảnh tượng khó tin, không thể tin được, và Giăng nhìn thấy điều này. Trong Khải Huyền, chương 19, câu 9, chúng ta thấy đề cập tiệc cưới. Thiên sứ phán cùng tôi rằng, hãy chép, phước thay cho những kẻ được mời đến dự tiệc cưới chiên con. Người lại tiếp rằng, đó là những lời chân thật của Đức Chúa Trời. Nào, thiên sứ đã nói điều đó với Giăng. Hãy để ý phản ứng của thiên sứ trước hành động của Giăng. Trong Khải Huyền, chương 19, câu 10, tôi, Giăng, bèn gieo mình xuống dưới chân người đặng thờ lạy. Có lẽ là Mi-chen. Song người phán rằng, một thiên sứ đã nói với tôi, thiên sứ trưởng, hãy giữ lấy, đừng làm vậy, ta là bạn tôi tớ. Điều đó há không thú vị sao? Một thiên sứ trưởng lại nói, ta là bạn tôi tớ, với ngươi và với anh em ngươi, là người cùng giữ lời chứng của Đức Chúa Giêsu. Ngươi hãy thờ lạy Đức Chúa Trời. Không phải ta, đừng tôn thờ bất kỳ thiên sứ nào. Ngươi hãy thờ lạy Đức Chúa Trời, vì sự làm chứng cho Đức Chúa Giêsu là đại ý của lời tiên tri. Và với tuyên bố đó, vị thiên sứ có ý nói rằng, Chúa Giêsu là sứ điệp trung tâm của lời tiên tri, từ sáng thế ký đến Khải Huyền. Vì thế, ở đây, chúng ta có nàng dâu của Đấng Christ, hội thánh, được trình diện cho chàng rể của chúng ta. Điều thú vị là, Phao-lô cũng đã dùng phép ẩn dụ này khi ông viết thư cho người Ê-phê-sô. Ông nói rằng, hỡi người làm chồng, hãy yêu vợ mình, như Đấng Christ đã yêu hội thánh. Chúa Giêsu yêu thương chúng ta, chàng rể của chúng ta. Chúng ta là nàng dâu của Ngài, phó chính mình vì hội thánh, để khiến hội nên thánh sau khi lấy nước rửa và dùng đạo làm cho hội tinh sạch, đặng tỏ ra. Nào, hãy chú ý, vì đây sẽ là một lời tiên tri trên phương diện những gì chúng ta vừa thấy trong sách Khải Huyền. Đặng tỏ ra hội thánh đầy vinh hiển ở trước mặt Ngài. Chúng ta đọc thấy rằng, không vết, không nhăn, những việc làm công chính của các thánh đồ, không chi giống như vậy, nhưng thánh sạch không chỗ trách được.
Một tham chiếu đáng kinh ngạc về tương lai, về những gì chúng ta vừa thấy, điều Giăng đã thấy trong sách Khải Huyền. Điều này đặt ra một câu hỏi rất thú vị. Khung cảnh thiên đàng này cho thấy sự tăng trưởng tâm linh trong Đấng Christ không chỉ là một trải nghiệm cá nhân, mà cũng là một trải nghiệm tập thể như thế nào. Cho phép tôi khẳng định rằng, khung cảnh mà chúng ta vừa thấy trên thiên đàng không hề mang tính cá nhân. Nó mang tính tập thể. Đây là hội thánh đang được trình diện trước Đức Chúa Giêsu Christ, không một chút tì vết hoặc nếp nhăn. Và khi suy nghĩ về câu hỏi đó, về biểu hiện trưởng thành của một tập thể, tôi không thể không nghĩ đến lời cầu nguyện của Phao-lô cho hội thánh tại Ê-phê-sô và cho tất cả chúng ta. Trong thư Ê-phê-sô, trước khi ông đề cập đến hội thánh như nàng dâu yêu quý của Ngài trong chương 5. Và chúng ta thấy đó là một lời cầu nguyện tuyệt vời cho hội thánh, mọi hội thánh địa phương và hội thánh hoàn vũ sẽ được trình diện trước Đức Chúa Giêsu vào ngày hôm đó. Ấy là vì cớ đó, Phao-lô nói, mà tôi, quỳ gối trước mặt Cha, bởi Cha mà cả nhà trên trời và dưới đất đều được đặt tên, tôi cầu xin Ngài, đó là cho tất cả chúng ta, số nhiều, tùy sự giàu có vinh hiển Ngài, khiến anh em được quyền phép bởi Thánh Linh mà nên mạnh mẽ trong lòng, đến nỗi Đấng Christ nhân đức tin mà ngự trong lòng anh em. Ở đây Phao-lô dùng đại từ số nhiều để đề cập đến bản thể của chúng ta với tư cách là một cộng đồng tín nhân. Để anh em khi đã đâm rễ vững nền trong sự yêu thương, được hiệp cùng các thánh đồ mà hiểu thấu bề rộng, bề dài, bề cao, bề sâu của nó là thế nào, và được biết sự yêu thương của Đấng Christ là sự trỗi hơn mọi sự thông biết, hầu cho anh em được đầy dẫy mọi sự dư dật của Đức Chúa Trời. Và đó là sự đầy trọn của Đức Chúa Trời, đề cập đến khung cảnh trên thiên đàng và những việc làm công chính của các thánh đồ.